Một công cụ để cho phép anh chị tạo ra sắc tô màu từ những bức hình hoặc là từ những câu prompt, chúng ta đều có thể tạo ra sắc tô màu. Và đây cũng là một công cụ anh chị có thể download miễn phí những hình ảnh sắc tô màu về, anh chị có thể sử dụng. Với công cụ này á, khi mà anh chị tạo ra sắc tô màu thì chúng ta làm được những việc gì? Anh chị có thể sử dụng để giảng dạy này, anh chị có thể sử dụng để lên idea này, hoặc là nếu như anh chị có khả năng, anh chị có thể kiếm tiền từ việc chúng ta tạo ra những sách tô màu này. Anh chị có thể tạo ra và đóng gói thành một cái cuốn sách, hoặc là chúng ta có thể tạo ra một cái dạng ebook, chúng ta có thể bán ở trên những cái nền tảng ví dụ như Amazon hoặc là ở trên Lazada anh chị. Và mình thấy cũng đã có khá là nhiều anh chị đã làm và cũng đã có những cái nguồn thu nhập từ những cái sách tô màu như thế này anh chị. Trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị một công cụ để chúng ta có thể làm sách tô màu anh chị. Đây là công cụ chuyên về làm sách tô màu luôn. Anh chị có thể tạo ra rất là nhiều sách tô màu khác nhau. Chúng ta có thể đưa những hình ảnh thật của chúng ta lên và nó sẽ tạo ra những cái phiên bản tô màu cho chúng ta. Hoặc là chúng ta chỉ cần gõ những prompt đơn giản, nó cũng có thể tạo ra những sách tô màu chúng ta ha anh chị. Ok ha, let's go. Đầu tiên anh chị truy cập vào trang web của Coloring Book AI ha. Đường link mình sẽ để dưới phần mô tả để chị dễ tìm ha. Khi chúng ta vào Coloring Book AI này rồi á, thì anh chị sẽ thấy ha, ở đây có một cái giao diện như thế này, toàn bộ là sách tô màu ha anh chị. Thì chúng ta có thể hiểu được đây là một công cụ chúng ta có thể chuyên về làm sách tô màu ha anh chị. Ở trong đây anh chị sẽ thấy có một số tab như thế này, chúng ta có thể download về một số cái hình ảnh sách tô màu hiện tại miễn phí chúng ta có thể sử dụng. Ví dụ như chúng ta sẽ vào tab là Free Coloring Base anh chị. Anh chị sẽ thấy ở đây nó có khá là nhiều phần, ví dụ như Harry Potter này, hoặc là hình về con rồng này, hình về Mario này, hình về chiếc thuyền, hoặc là những phương tiện giao thông anh chị, rất là nhiều thứ ha. Ví dụ như hình Harry Potter thì mình sẽ thêm thử. Đây anh chị sẽ thấy ha. Đây là những hình ảnh ở trong cái kho giao diện này, anh chị hoàn toàn có thể sử dụng miễn phí ha. Để sử dụng thì cực kỳ đơn giản, chúng ta chỉ cần chọn chủ đề, sau đó chúng ta bấm vào bức hình nào mà chúng ta mong muốn, ví dụ hình này. Đấy. Sau đó chúng ta có thể sử dụng bằng cách là chúng ta download về anh chị. Anh chị có thể download về file PDF này hoặc là file PNG ha, chúng ta có thể in ấn ra anh chị, rất là dễ sử dụng ha. Ngoài ra khi mà chúng ta sử dụng ở trong đây anh chị có thể từ một bức hình tạo ra sắc tô màu giống như hồi nãy mình nói á, thì chúng ta sẽ vào tab là Photo to Coloring Base anh chị. Ở đây anh chị sẽ thấy ha. Việc đơn giản nhất của chúng ta là chúng ta chỉ cần login một tài khoản Google, chúng ta vào đây. Anh chị sẽ thấy ở đây có một cái demo. Khi mà nó đưa hình một chú chó thật lên như thế này á, nó sẽ tạo ra cho chúng ta một cái sách tô màu như thế này. Rất là hay anh chị. Bởi vì khi mà chúng ta tạo ra những cái dạng như thế này á, trước đây khi mà chúng ta cần tạo những sách tô màu anh chị, thì cái phiên bản giữa sách tô màu và phiên bản thật anh chị khác nhau rất là nhiều ha. Khi mà chúng ta cần tạo cái sách tô màu như thế này á, chúng ta phải có một cái hình thật bên dưới để cho, ví dụ như các bạn nhỏ đi có thể sử dụng á, thì các bạn có thể nhìn vào những cái hình đó, các bạn biết là màu sắc ở đó như thế nào thì chúng ta sẽ vẽ lại hoặc là chúng ta sẽ tô lại anh chị. Nên giữa hình gốc á, và hình mà tạo ra sắc tô màu nó đừng có chênh lệch nhau quá nhiều anh chị. Ví dụ như ở đây mình sẽ thử bằng một cái hình chiếc hamburger chẳng hạn, mình sẽ upload một cái chiếc hamburger này lên và chúng ta sẽ tạo thử phiên bản mà sắc tô màu của hình hamburger này anh chị. Rất đơn giản, chúng ta chỉ cần upload hình ảnh lên thôi và chúng ta sẽ bấm vào Generate Coloring Base now ha. Khi mà chúng ta bấm vào đây rồi anh chị sẽ thấy ha, ở đây nó sẽ có một số thành phần để chúng ta có thể chọn. Ví dụ như anh chị có thể reserve face, tức là những hình ảnh nào mà có gương mặt con người á thì nó sẽ giữ lại những cái phần gương mặt đó, nó sẽ giống nhất có thể ha. Hoặc là anh chị có thể remove background, khi là ở trong cái background chúng ta đưa hình lên á, nó có rất là nhiều thứ lộn xộn đó, anh chị có thể remove background ha. Hoặc là upscale thì chúng ta có thể đưa lên ở cái chế độ phân giải cao ha, chúng ta có thể sử dụng được ha. Ví dụ như này, ở trong hình này mình sẽ remove background nè, bởi vì cái background trong đây của mình nó khá là phức tạp anh chị. Mình không muốn phức tạp như vậy, mình chỉ muốn lấy cái hình của cái hamburger thôi. Và ở đây mình sẽ tạo ra 2 tấm hình chẳng hạn, anh chị có thể chọn tới một tấm hình thì anh chị có thể kéo thành một tấm hình. Và cứ một tấm hình như vậy á, anh chị sẽ thấy ha, chúng ta sẽ tốn khoảng 1 Reddit ha. Ở đây mình sẽ tạo 2 tấm hình đi. Bấm vào đây, chúng ta sẽ tạo ra phiên bản sách tô màu. Ok, chúng ta đã có kết quả ha. Ở đây nó sẽ tạo cho mình một cái hình bánh hamburger. Khi mà chúng ta tạo xong anh chị cũng có thể download về ha. Ví dụ như đây mình sẽ download về dạng PNG. Mình sẽ sử dụng một tấm hình khác anh chị. Bây giờ mình sẽ sử dụng thử về hình con động vật thử xem như thế nào ha. Ở đây mình có 2 nhân vật hoặc hình là hình con cáo và hình con cú anh chị. Ở đây mình sẽ chọn như thế nào ha. Và ở đây mình sẽ upload lên ha. Mình bấm vào Reserve Face ha, bởi vì 2 nhân vật này thì có cái gương mặt ha. Và mình cũng tạo ra 2 phiên bản anh chị. Đây chúng ta đã có kết quả rồi anh chị. Hình thứ hai này nhìn khá là đẹp ha.
nó gần như nó giữ lại nhân vật chúng ta ha. Một trong những điều mà khi mà chúng ta làm sách tô màu giống như hồi nãy mình nói á, từ phiên bản tô màu đến cái phiên bản mà có màu anh chị, tức là nó phải gần giống như nhau ha, nó phải tương tự nhau ha. Nếu nó khác nhau nhiều quá thì sẽ không có biết chỗ nào để mà tô màu ha anh chị, và không biết là màu sắc nó như thế nào cho hợp lý ha. Bởi vì đối tượng mà chúng ta sử dụng á cho cái dạng hình ảnh này á cũng là những bạn nhỏ, thì các bạn nhỏ cần phải biết ở đâu là màu gì ha anh chị. Mình sẽ thử lại một cái dạng khác, đó là bây giờ chúng ta sẽ không sử dụng những cái hình như thế này nữa, mà mình sử dụng một cái hình thật để xem như thế nào anh chị. Để bây giờ mình sẽ upload một cái hình thật lên. Đây là một hình một người phụ nữ ha anh chị, và nó giống như là một hình thật ha. Tuy nhiên đây là một hình mình tạo từ trong AI ha, cũng rất là giống với hình thật ha. Mình sẽ tạo ra thử xem coi nó có tạo ra được cho chúng ta và nó giữ lại những cái nét thật của chúng ta hay không hết anh chị. Tốc độ tạo hình ảnh như thế này á, mình thấy cũng khá nhanh anh chị, đâu đó dưới 1 phút là chúng ta đã có kết quả rồi. Ở đây chúng ta đã có kết quả anh chị, nó giữ lại khá là tốt nhân vật anh chị. Về dáng của nhân vật cũng khá là tốt ha. Đương nhiên là phía sau background thì chúng ta đã bỏ rồi. Còn nếu mà anh chị muốn giữ lại background thì anh chị vẫn có thể giữ lại background này ha. Thì nó vẫn tạo ra cái phiên bản tô màu của cái background đó ha. Ngoài ra đây á, chúng ta cũng có thể đưa những phần văn bản vào đây và nó sẽ tạo ra sách tô màu chúng ta. Thì anh chị chỉ cần vào phần là Text to Coloring Page ha. Mà ở đây chúng ta sẽ đưa ra những phần prompt ở đây. Anh chị có thể điền những phần prompt rất là đơn giản ha anh chị. Đây ví dụ như mình sẽ để là một cái con chó đang rượt theo một con bướm ha, rất là đơn giản thôi. Và sách tô màu mình sẽ chọn cho độ tuổi từ 5 tới 10 tuổi chẳng hạn. Anh chị có thể chọn tỷ lệ phân giải, ví dụ như mình sẽ chọn hình vuông và mình tạo ra 2 tấm hình ha. Ở những phần dưới đây á là phần private nè, tức là chúng ta có thể tạo và chúng ta có thể xem một mình thôi, không cho ai thấy được hết anh chị. Hoặc là tính năng về high quality nè, là tính năng mà về hình ảnh chất lượng cao á, và không có watermark ha. Thì đây là những tính năng mà trong gói Premium thì chúng ta mới thể sử dụng được anh chị. Mình sẽ bấm vào Generate để mình tạo ra 2 tấm hình với câu lệnh này ha. Rất nhanh ha anh chị, đâu đó vài giây thì nó đã tạo ra cho mình kết quả rồi anh chị. Như vậy với công cụ này chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra những hình ảnh tô màu anh chị. Nhưng mà một câu hỏi đó là giả sử như khi mà chúng ta cần làm với số lượng lớn, chúng ta cần tạo ra nhiều hình ảnh hoặc là nhiều câu lệnh để tạo ra một cái sách tô màu như thế này. Bởi vì một cuốn sách tô màu anh chị có thể là vài chục trang ha, thì đâu có thể nào mà chúng ta ngồi chúng ta nhập từng prompt như thế này, thì rất là mất thời gian anh chị. Có cách nào để chúng ta xử lý đó không? Thì ở đây nó có một tính năng cực kỳ hay ha, đó là tính năng Batch Mode ha anh chị. Tính năng này cho phép chúng ta đưa lên một lần 30 hình ảnh hoặc là 30 câu prompt anh chị. Nó sẽ tự động nó chạy và nó tạo ra cho chúng ta tất cả những thứ đó anh chị. Ví dụ như anh chị vào tính năng này đi, ở Image to Coloring Page nè, anh chị có thể upload lên tối đa là 30 hình ảnh anh chị. Hoặc là ở trong Text to Coloring Page nè anh chị cũng có thể đưa lên tối đa là 30 prompt ha. Nó sẽ chạy một lượt cho chúng ta ha. Tuy nhiên á, khi mà anh chị cần chạy số lượng lớn như này, đương nhiên là chúng ta sẽ sử dụng cho mục đích thương mại rồi, thì anh chị cần nâng cấp lên các gói để chúng ta mới có thể sử dụng được ha. Ví dụ như đây mình sẽ click vào đây, mình upgrade đi. Ở đây một số gói chúng ta có thể xem được nè. Gói theo tháng thì ít nhất là khoảng 10 đô. Còn cái gói theo năm thì nó sẽ giảm giá ha anh chị, khoảng ít nhất 7 đô ha. Để mà sử dụng tính năng mà tạo ra nhiều như vậy á, anh chị có thể sử dụng cái gói là Professional ha. Đâu đó tầm 40 đô một tháng ha, chúng ta có thể tạo ra rất là nhiều anh chị. Có thể tạo ra 1000 trang trong vòng 1 tháng anh chị, rất là nhiều ha. Nếu như chúng ta cần sử dụng thương mại anh chị có thể nâng cấp lên các gói này anh chị. Và đặc biệt hơn nữa, công cụ này cũng có app ở trên điện thoại. Ví dụ như anh chị vào trong đây, anh chị sẽ thấy ở đây có một cái mã QR nè. Chúng ta có thể scan cái mã QR này để chúng ta download app về. Chúng ta có thể thực hiện ngay trên điện thoại chúng ta luôn ha, không cần phải máy tính nữa. Ok ha anh chị, đó là Coloring Book AI, một công cụ AI cho phép chúng ta tạo những hình ảnh sách tô màu từ những câu lệnh hoặc là từ những hình ảnh có sẵn anh chị. Chúng ta cũng có thể tạo ra sách tô màu bằng việc là tạo ra số lượng lớn. Chúng ta có thể in ấn anh chị, chúng ta bán ở trên các nền tảng, ví dụ như Tiki, Lazada ở Việt Nam, hoặc là ở nước ngoài anh chị cũng có thể bán ở trên trang Amazon anh chị. Đó cũng là một cái hình thức kinh doanh mà mình thấy nó cũng khá là phù hợp anh chị. Nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Và đường link của công cụ này mình sẽ để phần mô tả ha. Anh chị có thể đăng ký một tài khoản chúng ta sử dụng thử ha. Ok anh chị, bye bye anh chị, và chúng ta sẽ gặp lại trong các video lần tới trên channel Nghề Công Sở.